Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime của Golden Time. Nói một chút về phía Bunry. Trong tập trước, cậu đã bị ốm và sau đó đã bình phục nhanh hơn khi có Coco tới thăm mỗi ngày. Điều cậu đang thắc mắc bây giờ là liệu cô ấy có thể đã biết về mối quan hệ của Bunry và Linda trước kia, và cũng là câu chuyện về bức ảnh của cậu. Đến với tập 11 này, mọi người đều đang dần chuẩn bị cho kỳ lễ hội và kỳ nghỉ hè sắp tới. Mọi người, bao gồm Bunry, Coco và những thành viên trong câu lạc bộ lễ hội, tập trung để phổ biến và nhắc nhở nhau về lịch trình tập luyện cũng như sự kiện diễn ra sắp tới. Bunry dường như có vẻ vẫn còn tình cảm với Linda, nhưng có lẽ đó là do phần cảm xúc của Bunry kia đã chi phối nhiều hơn cậu hiện giờ. Khi nhìn thấy Linda nói chuyện với người khác, có thể trong lòng cậu cũng cảm thấy điều gì đó thực sự không thoải mái. Dù lý trí cậu cũng vẫn tự nhủ rằng mình không nên quan tâm. Khi ra về, Bunry muốn hỏi các đàn anh một chút về kế hoạch của cậu sắp tới. Đó là tìm địa điểm đi biển thích hợp, vì cậu vốn không phải dân bản địa ở đây. Cậu muốn xin ý kiến rằng nên đi đâu đó và có lẽ sẽ bắt một chuyến tàu, vì cậu cũng không có ô tô hay bằng lái. Do đó, không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc Bunry sẽ cần tìm kiếm một công việc làm thêm để kiếm tiền trước khi kỳ nghỉ hè tới. Bunry cũng bàn chuyện đó với Coco và cô không đồng ý với điều đó. Lý do là vì cô muốn ở bên cạnh Bunry nhiều hơn. Bunry khuyên Coco rằng cậu cũng không dư giả về tài chính nên mới cần phải làm như vậy, và cậu cũng vốn không đủ để lo cho riêng phần của mình nếu đi du lịch. Thì Coco gợi ý rằng cô ấy sẽ hoàn toàn lo về chi phí để Bunry không phải đi làm, và cô có thể gặp Bunry thường xuyên. Thấy Coco và Bunry đang ngồi trò chuyện, Shinami tình cờ ghé qua và hỏi thăm Bunry về tình hình sức khỏe của cậu. Bunry biết được cô ấy đang đi làm tại một quán cà phê và gợi ý rằng cậu có thể thử phỏng vấn để đi làm nếu muốn. Trở về căn hộ, Bunry qua phòng của chị Nana để gửi lại chị chút tiền taxi vì đã đưa cậu tới bệnh viện hôm đó. Tình cờ, chị Nana biết một công việc sắp tới và giới thiệu luôn cho cậu, và cũng bảo rằng cậu nên mời cả Mitsu để cùng nhau kiếm tiền. Hôm sau, Bunry bàn bạc với Mitsu về chuyện đó, rằng họ sẽ đi làm bồi bàn tại một bữa tiệc. Hai người mong rằng đó không phải là một công việc mờ ám hay phi pháp, vì đó là do chị Nana giới thiệu. Một lát sau, hai người chị là Sao và Shi, thành viên của câu lạc bộ trà đạo trước đây mà họ đã từng biết, cũng có công việc mà có thể giới thiệu cho hai người. Tuy nhiên, độ uy tín của hai bà chị khiến cho Bunry và Mitsu phải táo hỏa bỏ chạy trước khi muộn màng, vì công việc đó có vẻ cũng không được đẹp như lời họ nói, và họ cũng buộc phải tham gia câu lạc bộ mới được. Cuối cùng, họ vẫn quyết định chọn công việc bồi bàn mà chị Nana đã giới thiệu. Tuy có phần hơi nặng đô do họ tham gia lần đầu, nhưng mức thưởng lại vô cùng hậu hĩnh. Tối đến, Mitsu tới phòng Bunry để chuẩn bị cùng đi đến chốt làm việc. Coco nhắn cho Bunry, nhưng cậu đành lấy lý do rằng cậu đang bận làm bài tập để tránh việc cô ấy đòi qua chỗ mình. Cậu nghĩ rằng bản thân cũng thật tồi tệ nếu như vẫn còn tình cảm với Linda. Điều đó ắt hẳn sẽ khiến Coco buồn. Vì vậy, cậu có thể chấp nhận mọi thứ từ Coco, tha thứ và chịu đựng cô ấy đủ điều để chuộc lỗi. Đâu đó trong con người cậu lúc này, có lẽ thực sự vẫn còn phần nào tình cảm dành cho Linda, vì Bunry kia cũng vẫn tồn tại song song với cậu dưới dạng linh hồn. Hai người cùng nhau tới chốt làm và gặp chị Nana. Họ cũng gặp ông chủ tổ chức bữa tiệc tại tối hôm đó. Đó là một bữa tiệc sinh nhật mà ông đặc biệt tổ chức dành cho một người bạn của mình. Đó là một bữa tiệc kèm theo cả tiết mục hóa trang. Mọi người có thể tùy ý cosplay, mặc lên những bộ trang phục hóa trang mà mình muốn. Riêng các bộ hóa trang có sẵn sẽ được phục vụ cho các nhân viên ở bữa tiệc. Bunry và Mitsu là một trong các nhân viên sẽ làm việc tại đó ở đêm nay. Bunry diện lên mình một bộ hầu gái, trong khi đó Mitsu lại phải đưa ra lựa chọn khó nhằn mà cậu chưa từng nghĩ mình sẽ phải rơi vào cảnh này. Cậu phân vân giữa hai lựa chọn là hai chiếc quần và không có áo, hay phụ kiện đi kèm. Điều đó chứng tỏ cậu sẽ show hàng ngay trước mặt rất nhiều người. Điều này làm cho cậu do dự hơn bao giờ hết. Nhưng với mức tiền bo mà ông chủ đã báo cho cậu, điều này không khác gì một lời mời hấp dẫn.
Vì vậy, đôi khi chỉ cần chấp nhận một mặt khác của bản thân thì chúng ta sẽ có thể hóa trang thành một phiên bản hoàn toàn mới. Cả Mitsu và Banri đều có nỗi lo của riêng mình. Mitsu thì sợ rằng nếu Chinami nhìn thấy khung cảnh này, chắc cậu chỉ còn cách xuống lỗ. Về phía Banri, cậu hiểu Coco và không sợ cô ấy nhìn thấy, mà chỉ sợ rằng cô ấy biết việc cậu đã nói dối để đi làm. Mitsu bị ông chủ kéo đi tiếp khách. Banri cũng tình cờ gặp cả chị Nana lẫn Linda. Cả hai người đều trong bộ trang phục nữ quỷ bóng mắt. Khi đó, Coco cũng đã bắt đầu lo lắng về Banri vì tin nhắn đã gửi nhưng cô chưa nhận được câu trả lời từ cậu. Kết tập 11. Hình ảnh Banri chụp chung với Linda thời cấp 3 đang ở trong phòng của Coco, đồng nghĩa với việc cô ấy đã thấy bức ảnh và hiểu phần nào về mối quan hệ của cậu và Linda trước kia. Liệu rằng trong tập tiếp theo, Banri sẽ đối mặt với Coco và giải thích với cô ấy như thế nào về mối quan hệ giữa Linda và cậu? Cùng đón chờ tập tiếp theo của Golden Time trong series Nghiệm Anime nhé! Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại!